Thủ thấy Đường Tích Lịch vênh váo nãy giờ nên cay mũi cũng triển thân lao tới ứng chiến luôn. Người này là một trong tứ đại đà chủ, hắn ta có địa vị không nhỏ trong Đường môn, sánh ngang cùng Đường Nụ và Đường Man, chứng tỏ thực lực không yếu. Nhị sư ca hãy cẩn thận. Bảo vệ đại sư huynh là quan trọng nhất, chuyện dọn dẹp tên này sư đệ cứ để cho ta lo liệu. Quyền của Thiết Thủ đấu với trảo của Đường Tích Lịch, hai đại cao thủ ra ngay chiêu đầu đã không chút bảo lưu làm kình lực bắn ra đỏ chói một vùng. Nhưng trảo của Đường Tích Lịch không chỉ đơn giản như vậy, y là một cao thủ dùng hỏa dược nên sau khi chạm vào thì nắm đấm của Thiết Thủ cũng bị hỏa dược bao lấy, cháy đỏ lên như hòn than. Đây là thủ pháp gì mà có sức mạnh phi thường đến như vậy? Lần đầu gặp phải cao thủ dùng hỏa dược bằng phương pháp kỳ lạ khiến Thiết Thủ nhất thời gặp khó. Ha, không ngờ bàn tay sắt nổi danh giang hồ lại không chịu nổi một chảo của ta. Thiết Thủ chẳng qua cũng chỉ là hư danh, tiếp thêm chiêu này của ta đi. Thủ pháp của Đường Tích Lịch quả là bá đạo, hắn ta không chỉ dùng nội lực mà còn kết hợp với thuốc nổ khiến sức sát thương cực lớn. Thiết Thủ sau tới khắc hốt hoảng bất ngờ ban đầu lúc này đã kịp thu hai tay vòng ra trước ngực đón đỡ trước này của Đường Tích Lịch. Đón đỡ trực diện là một chuyện, nhưng chấn lực quán tuyệt của chiêu này khiến Thiết Thủ bị văng bắn vào vách núi phía sau. Thiết Thủ đã nội thương rất nặng sau cuộc chiến phát đường, cộng thêm quãng đường di chuyển trở về đầy mệt nhọc, anh ta trong thời khắc này thực sự không phải là đối thủ của Đường Tích Lịch. Thủ pháp của hắn ta thật quá tà dị, hắn kết hợp chiêu thức cùng thuốc nổ làm sức công phá của chiêu thức tăng lên gấp bội. Thiên đường trăm lối, ngươi không chọn địa ngục nơi đây lại bước vào. Được, nếu ngươi đã muốn thế thì ta sẽ giúp cho ngươi được thành toàn. Đường Tích Lịch một chiêu đắc thủ thì lập tức truy kích không buông. Hai tay của Đường Tích Lịch xoa vào nhau tạo ra một quả cầu lửa ở trên không. Đây là một trong 81 tuyệt nghệ trấn danh của Đường môn. Xét về nội lực, Đường Tích Lịch còn thua kém Thiết Thủ một bậc. Tuy nhiên với sự giúp sức của hỏa dược thì sức mạnh của Đường Tích Lịch đã tăng lên gấp bội, thậm chí còn cao hơn cả Đường Nhận. Y cũng là kẻ hành sự cẩn trọng nên rất được Đường Thập Ngũ coi trọng trong đám tay chân. Tuyệt kỹ mà Đường Tích Lịch đang phô diễn là một kỹ thuật chiến đấu độc đáo. Nó kết hợp giữa việc sử dụng thuốc nổ và nội lực thâm hậu. Hai kỹ thuật này bổ sung cho nhau kích thích năng lượng công phá cực kỳ khủng khiếp. Để kết hợp được hai kỹ năng này với nhau là rất khó. Vì vậy trong hàng trăm năm qua chỉ có 5 người trong Đường môn có thể thực hành được kỹ thuật này. Đường Tích Lịch là một trong 5 người đó. Ở một góc khác, Lãnh Huyết lúc này cũng đang dùng ám hồn múa máy loạn xạ. Ám hồn sắc bén đã phá được trường thường trên tay của một thất sát thị vệ. Nhưng ngay khi vừa chĩa kiếm hòng tiêu diệt tên này thì thoái cước của một tên khác đã đánh tới giải nguy cho đồng bọn. Chưa kịp cảm nhận cơn đau thì một lưỡi búa to chà bá lửa đã từ trên cao bổ xuống nhắm ngay cần cổ của Lãnh Huyết. Thoáng thấy lưỡi búa bổ tới, Lãnh Huyết vạn người hết cỡ tránh được hiểm chiêu trong đường tơ kẽ tóc. Lãnh Huyết nổi tiếng là người ra tay triệt hạ đối thủ lạnh lùng dứt khoát nhất trong 4 bổ khoái nên anh ta được 3 sát thủ tận tình chăm sóc Âu cũng là lẽ đương nhiên. Nguy hiểm thật, 3 người này đều là những sát thủ đỉnh cao, nhưng nếu ta không phải là do bị nội thương chưa hết thì bọn họ cũng không thể bức ép đến sát cửa tử như vậy được. Nếu cứ tiếp tục kéo dài hơn nữa e là tình hình sẽ càng xấu đi, thật là chết tiệt. Đường môn thất sát là một nhóm cao thủ được Đường Thập Ngũ chuẩn bị cho mục tiêu tiến chiếm Trung Nguyên suốt 15 năm qua. Võ nghệ của nhóm này không phải là hạng tầm thường, mỗi người bọn họ đều được xếp vào hạng cấp đồng trong Đường môn. Mỗi người trong số bọn họ đều được lựa chọn ra từ hàng ngàn ứng cử viên. Ngoài việc bảo vệ Đường môn, bọn họ còn là những người đi tiên phong trong các nhiệm vụ xâm nhập và ám sát. Bản lĩnh của thất sát không tệ, vì vậy Chu Bá Vũ và Ân Thừa Phong dù đã tả sung hữu đột nhưng vẫn chưa hơn được bọn họ chút phân lượng nào. Quay lại với cuộc đấu 1 chọi 1 của Thiết Thủ và Đường Tích Lịch. Thiết Thủ dù đã cố dẫy nhưng sau 10 chiêu thì quyền thế của anh ta đã không còn linh hoạt được nữa. Tốc độ quyền ảnh chậm lại làm trung lộ hở to nên đã trúng phải một trường của Đường Tích Lịch đóng vào giữa ngực. Trường kình bá đạo cộng thêm thuốc nổ khiến Thiết Thủ lúc này trông như một quả pháo bông, thắng thua miễn bàn. Cơ hội kết liễu, kẻ có nội công cao nhất trong tứ đại danh bổ đã tới, nhưng may mắn thay cho Thiết Thủ là anh ta còn có tam đệ của mình. Ngay khi Đường Tích Lịch chuẩn bị vung tay đăng xuất Thiết Thủ thì cước của Truy Mệnh đã tới làm hắn phải thu chiêu phòng bị. Cũng đã nghe đồn đãi nhiều về tên nát rượu này nên Đường Tích Lịch không chậm trễ vung trường đánh chặn ngay, nhưng đáng tiếc Truy Ảnh từ trên đánh xuống chỉ là hư chiêu. Truy Mệnh nãy giờ quan sát đã biết được trường kình của Đường Tích Lịch quán tuyệt bá đạo nên đã chọn phương án không đối đầu trực diện. Vị trí mà anh ta nhắm vào là bên hông sườn của Đường Tích Lịch. Đường Tích Lịch lần đầu giao đấu với Truy Mệnh nên sơ hở phòng bị lĩnh chọn trọng chiêu. Đường Tích Lịch bị đau thì kẻ gây đau cho y cũng phải trả cái giá không hề rẻ. Chân của Truy Mệnh vừa chạm vào người Đường Tích Lịch thì y cũng đã tổ kình dùng nội lực kích hoạt hỏa dược trên cơ thể phát ra một vụ nổ lớn. Áp lực của vụ nổ khiến Truy Mệnh choáng váng nhất thời không thể tự chủ rơi thẳng xuống dưới. Thật là tà môn, hắn ta toàn thân chỗ nào cũng có thuốc nổ, chỉ cần ta chạm vào là dính miệng như chơi, thật không thể tin được.
Đôi chân của tên này rất nhanh, ta phải tranh thủ thanh lý nó trước nếu không sẽ rắc rối về sau. Nghĩ rồi Đường Tích Lịch không chậm trễ, quán lực vào trường phóng người lao theo. Y muốn một trường này triệt hạ Truy Mệnh, tránh cảnh đêm dài lắm mộng. Truy Mệnh, để ta cho ngươi thấy tuyệt kỹ của Đường môn bá đạo như thế nào. Truy Mệnh lúc này không còn đường nào để toái lui, đành phải dốc toàn lực đánh lên một cước đối đầu trực tiếp với trường thế của Đường Tích Lịch. Cú va chạm khiến toàn thân của Truy Mệnh lún sâu xuống đất, còn Đường Tích Lịch cũng không thể trụ vững mà văng bắn lên cao. Khi vừa định thân trên không thì chợt Đường Tích Lịch nhìn thấy cỗ xe chở Vô Tình và Diễm Nhi ở đằng xa. Hừ, hai tên xú bổ khoái này sẵn sàng liều mình để bảo vệ cỗ xe ngựa kia thì chắc chắn bên trong phải có thứ gì đó rất quan trọng. Nãy giờ đánh đấm quá trời mà tên sao mới chỉ thấy có 3 tên bổ khoái xuất thủ, còn một tên nữa đâu, phải chăng kẻ đó đang ở trong chiếc xe này? Đúng rồi, chắc chắn kẻ đang ở bên trong đó chính là Vô Tình. Không cần biết trong đó là ai, ta thà giết nhầm còn hơn bỏ sót, nhất định hôm nay không ai được thoát mà rời khỏi nơi đây. Hai tay Đường Tích Lịch trụm lại, quán đầy kình lực tuyệt luân, toàn lực đánh thẳng xuống chiếc xe ngựa. Thiết Thủ và Truy Mệnh từ bên dưới nhìn lên chỉ thấy lửa đỏ đầy trời. Một chiêu này đừng nói là con người mà ngay cả kim thạch cũng phải vì nó mà tan chảy. Chiếc xe ngựa tan tành thành từng mảnh nhỏ, cảnh tượng ấy trông thật hãi hùng. Trở lại chuyện của đám người bổ khoái và hai trại chủ đang ca khúc khải hoàn trở về. Nhưng khi vừa về đến Nam trại, 5 người còn tỉnh lại càng tỉnh táo hơn khi chấn kinh nhìn thấy logo của Đường môn đã nằm chình ình trên cổng chính. 5 người này gõ cửa làm phiền họ rồi đánh nhau loạn hết cả doanh trại. Người tiếp quản Nam trại để thay tên đổi chủ là một trong 4 người đứng đầu tứ lộ phân đà. Người này có tên là Đường Tích Lịch, trấn thủ lộ đà phía Nam. Ủa sao ta không thấy một bóng người nào? Chẳng lẽ ta đã đoán nhầm sao? Chắc là bọn chúng có âm mưu gì đây? Sau cú đánh, Đường Tích Lịch lao vào đống đổ nát để tìm kiếm con mồi nhưng không thấy cái xác nào. Đang lúc thắc mắc thì có 2 bóng người chạy tới, chắc là đến để giải thích cho ông ta. 2 người này chính là Truy Mệnh và Thiết Thủ đang hăm hở chạy tới. Thắng bại chưa rõ, ngươi đừng hòng chạy. May mà Tam sư đệ đã đoán trước, nếu không thì khó thoát. Truy Mệnh đã từng có vinh dự đối đầu với 2 đà chủ là Đường Man và Đường Nựu nên đã lường trước được thủ đoạn, nhờ đó mà đã có sự chuẩn bị chu toàn. Đường Tích Lịch lúc này liền bị Truy Mệnh và Thiết Thủ bám theo. 2 người đá trái đấm phải khiến hắn ta phải chống đỡ vất vả. Nhưng Đường Tích Lịch bản lĩnh không phải là yếu nên trận chiến khá cân bằng. Vô Tình không còn ý vân tỏa thì không thể di chuyển, còn Diễm Nhi lúc này vẫn đang hôn mê. Khi phát hiện sự hiện diện của Đường môn tại Nam trại, Truy Mệnh đã nhanh chóng giấu Vô Tình và Diễm Nhi vào sâu trong cánh rừng gần đó. 2 xú bổ khoái này đều đã bị thương nặng nên dù có liên thủ cũng khó mà thắng được mình. Nhưng sao bọn chúng lại muốn liều mạng với mình, điều này thật không hợp lý chút nào. Nhân vật được Đường Thập Ngũ đánh giá cao thì không chỉ đơn giản là biết đánh nhau giỏi. Liều lĩnh thế này họa chăng chúng nó đang bị ma nhập. Đường Tích Lịch là tay lão luyện nên chỉ cần dùng não một chút là y đã thấy có ẩn tình bên trong. To be continued.